Ngày 5 tháng 3, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án đường dây cờ bạc nghìn tỷ trên mạng dưới sự bảo kê của hai tướng công an. Hội đồng xét xử trong phiên tòa xét xử phúc thẩm lần này gồm có 3 thẩm phán do ông Nguyễn Vinh Quang làm chủ tọa và dự kiến sẽ là việc tới 12/3 nhằm giải quyết các kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 36 bị cáo và các nội dung kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ. Cụ thể, cơ quan truy tố đề nghị xét xử phúc thẩm liên quan việc áp dụng các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự và tịch thu tiền sử dụng vào việc đánh bạc của 43 bị cáo. Trong số 92 bị cáo, các ông Phan Văn Vĩnh nguyên Trung tướng, Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Nguyễn Thanh Hóa nguyên Thiếu tướng, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao, C50, và Nguyễn Văn Dương Chủ tịch Cờ ty Bình Phong của C50, Phan Sào Nam Giám đốc Cờ ty VTC Online không kháng cáo. Nguyên tướng Công an Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa không được triệu tập tại phiên tòa sáng nay. Trước đó, ngày 30 tháng 11 năm 2018, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tuyên án sơ thẩm thể hiện hệ thống các cổng game trong vụ án được các Cờ ty VTC Online xây dựng và chỉ hoạt động trong 28 tháng nhưng đã thu hút gần 43 triệu tài khoản đánh bạc, thu về gần 10.000 tỷ đồng. Hệ thống này hoạt động dưới sự bảo kê của bị cáo Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa. Dẫn giải các bị cáo vào tòa. Phan Văn Vĩnh là Tổng cục trưởng đáng lẽ phải đấu tranh phòng chống tội phạm nhưng lại đồng tình cho phạm tội nên hành vi của bị cáo là đáng lên án nhất so với các bị cáo khác, chủ tọa khẳng định. Tương tự, Hội đồng xét xử khẳng định bị cáo Nguyễn Thanh Hóa là người đã bao che cho hoạt động tổ chức đánh bạc, tạo rào cản, không cho các cơ quan chức năng khác kiểm tra cờ. Từ đó, Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vĩnh 9 năm tù, bị cáo Hóa 10 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cả hai phải nộp phạt 100 triệu đồng, người. Tiếp đến, bị cáo Nguyễn Văn Dương Chủ tịch NG đã lợi dụng danh nghĩa Bình Phong của C50 để hợp tác với Phan Sào Nam Giám đốc VTC Online phát hành game bài khi chưa có sự cho phép. Qua đây, Dương hưởng lợi hơn 1.655 tỷ đồng, Nam hưởng lợi hơn 1.400 tỷ đồng. Gần 8 sáng các bị cáo đều lần lượt đến tòa. Vì vậy, tòa phạt Nguyễn Văn Dương án 10 năm tù, Nam 5 năm tù về các tội tổ chức đánh bạc và rửa tiền. Ngoài ra, 88 bị cáo còn lại nhận mức án tương ứng hành vi phạm tội. Các bị cáo, cờ ty, ngân hàng, nhà mạng có liên quan phải nộp lại tiền thu lời bất chính. Do không có kháng cáo, các ông Phan Văn Vĩnh, Nguyễn Thanh Hóa không có mặt